Rồi, xin chào anh em. Mình vẫn là một câu nói quen thuộc. Xin chào anh em đã quay trở lại với kênh YouTube của mình, kênh Nguyễn Quốc TV, chuyên đam mê nuôi chim chào mào. Lâu rồi không có làm clip. Hôm nay á, trên cơ quan mình đi làm á anh em. Mình đang sống ở thành phố Hồ Chí Minh. Thì anh em cũng biết ha, dịch Covid-19 đợt 3. Nay là ngày 8 tháng 12 năm 2020. Covid-19 đợt 3 ghé thăm thành phố Hồ Chí Minh. Hôm nay cách ly nhiều lắm. Trên cơ quan mình cũng dính một trường hợp, nhưng mà xét nghiệm âm tính rồi. Cho nên cũng yên tâm phần nào, chứ hôm nay cũng lo lắm. Còi chim đóng cửa hết rồi. Có lệnh là coi như giải tán, không có tập trung đông người, không có thi thố gì nữa đó. Nên bữa hổm xách chim đi thi lần mà bị rớt rồi. lặt xách chim về. Rồi, bỏ qua vấn đề đó. Nói chung là mình vẫn là còn may mắn ha, may mắn hơn rất là nhiều người. Rồi thì mình đang cho mấy ông này tắm đây. Tắm nãy xong mà giờ lại ngồi đây đâu dám tắm nữa đâu. Thì như vậy nè anh em, hôm nay quay trở lại với lại cái kênh YouTube của mình. Thì mình hướng dẫn cho anh em một cái này. Hôm nay mấy bữa nay á, anh em thắc mắc gọi mình, anh em gọi mình nhiều lắm nha. Đa số là anh em mới tập chơi chim thôi, mới chơi, mới bước vô cái phong trào chơi chim này thôi, thì anh em mới gọi điện thoại cho mình nhờ tư vấn ABCD vân vân. Còn anh em mà chơi chim lâu năm mà thì ta gọi mình chi. Anh em hỏi mình mới tập chơi chim thì sẽ bắt đầu từ đâu và sẽ chơi như thế nào, rất là nan giải. Và gọi điện thoại Zalo anh em, chứ gọi điện thoại mà gọi số bình thường, gọi điện thoại bình thường là không thể nào mà tiền đâu mà chịu nổi, tiền cước đâu mà chịu nổi. Nói cuộc gọi của 5-7 phút 10 phút đổ lên. Thì hôm nay mình tổng hợp lại, hôm nay ha, tối mình về mình suy nghĩ rồi để làm một cái clip anh em mới chơi chim cần lưu ý những điều gì, rồi mình soạn ra. Hôm nay mình làm một cái clip này để mình tổng hợp lại những cái mà thắc mắc của anh em ha, rồi mình mới đưa ra một cái nội dung của cái clip ngày hôm nay, để hướng dẫn cho những anh em nào mới bước vô nghề chơi chim ha, cái nghề mà bị chim đài. Như mình vậy thôi chứ không có gì hết, thì có gì đâu. Chim mà chơi chim thì xưa giờ chứ đâu phải mới đây anh em. Thú vui tao nhã hồi đó giờ, ngoài cái vấn đề mà cơm áo gạo tiền ra, đi làm bươn chải lo cho cuộc sống hiện tại, thì thú chơi chim này nó cũng vui lắm anh em. Nhiều khi buồn ngồi coi chim tắm cũng thấy thú vị nữa. Bữa nay trời nắng là nhìn mấy anh tắm nãy giờ đó, con này tắm xong lông khô lông nè, vẫn còn đang phơi nắng. Thì bây giờ nha anh em mới nuôi chim nha, bây giờ đầu tiên này mình có soạn lại một cái bảng. Cái này là cái đồ mà ngăn, ví dụ như treo vậy nè, ngăn đây lòng, bên kia lòng cho chim nó đừng có thấy anh em, cho chim đừng thấy nó chơi. Đây mình soạn ra, anh em nhìn thấy không, mình soạn ra gồm có 3 vấn đề mà cần lưu ý dành cho anh em mới tập chơi chim chào mào. Bây giờ mình sẽ trình bày nhanh gọn lẹ, dễ hiểu, để anh em mới tập chơi anh em lưu ý nha. Những vấn đề lưu ý này để sau này mà đi mới tập chơi chim á, mà không biết bắt đầu từ đâu á, thì cũng kẹt. Còn những anh em mà rành rồi thì thôi, ai gọi cho mình vấn đề này ha. Đó, thì đầu tiên mình xin trình bày cái thứ nhất là cái tư tưởng và điều kiện. Để này đây mấy chim nhảy đùng. Hậu trường quay phim nhảy đùng à. Để giờ nó qua bên đây chút xíu đi, để nó nhảy tội nữa quá. Cho nó lên trên đây xíu nha này, đưa lên xào đi, thấy nó quảng chứ gì vậy. Rồi móc nó xa rồi ha, cho nó tắm đi. Rồi đầu tiên mình xin trình bày cái lưu ý đầu tiên. Mình trình bày nó nhiều cái lưu ý lắm, nhưng mà mình thống kê lại ha, chỉ có 3 cái thôi: tư tưởng và điều kiện. Tư tưởng nè, cái này quan trọng nè. Đây, tư tưởng ha, cái này là quan trọng. Tại sao mà nói quan trọng? Trước nhất á, anh em phải hiểu như vậy nè, không phải thấy người ta chơi chim mà mình dắt chim mình đi mua chim về mình nuôi đâu. Cái đó là hoàn toàn sai lầm, là anh em bỏ hết. Thấy người ta nuôi chim mà mình không xác định được tư tưởng của mình, là nuôi phong trào. Anh em nuôi từ 6 tháng 1 năm mà mình cảm thấy mình không có đam mê cái bộ môn này, bộ môn nghệ thuật này, là coi như bỏ hết. Anh em bỏ hết, và anh em bị rơi vô cái trường hợp này rất là nhiều. Đó, mình lưu ý anh em nha. Tư tưởng là mình phải xác định được. Thí dụ như bây giờ á, mình cảm thấy là mình muốn chơi chim, mình phải xác định được cái tư tưởng mình thích chơi chim và chơi lâu dài.
chứ không phải thấy người ta ăn khoai mà mình vác mai theo mình chạy. Cái đó là mình nuôi chim không được, chơi không có được. Anh em lưu ý nha, mình phải xác định tư tưởng trước, mình mình muốn tìm hiểu, không vội vàng nha anh em, từ từ rồi mua chim, không vội vàng, đừng có nóng tánh. Chơi chim rồi phải đầm tánh chút xíu. Đó, mình phải xác định tư tưởng nha. Đầu tiên là cái tư tưởng là quan trọng lắm. Tư tưởng mà muốn nuôi chim nha, nuôi là nuôi lâu dài nha anh em. Chim mình không có nuôi tính tháng được mà mình phải tính năm. Tính 5 năm, 10 năm, 20 năm mới chơi được, là cái tư tưởng ha. Điều kiện là sao? Điều kiện đó mình đóng đó, điều kiện tiền bạc nha. Tiền bạc thì vô tư. Chim mà có con mấy trăm ngàn cũng có, mà có con mấy chục triệu, thậm chí trăm mấy, 200, 300, 400 triệu vẫn có. Điều kiện ở đây mình không nói tới tiền mà mình nói tới cái không gian nuôi. Anh em nhìn nhà mình đó ha, anh em nhìn nhà mình xem, không gian trống á, như nhà mình nè, sáng trời có nắng, có cây cối rộng rãi, sân sứa đàng hoàng, ok. Anh em lưu ý nha, con chim mà mình nuôi mà nhà anh em mà ví dụ như thành phố á, bít bùng hết, thành phố bít bùng hết, không có không gian thoáng đãng gì hết á, thì chim lâu lên lắm, xung quanh toàn ton không, nóng lắm. Nhưng mà mình để ý thử coi, những nhà mà anh em chơi chim á, những cái nhà mà sân sứa rộng rãi, có cây cối xung quanh, treo nhất là buổi trưa nắng mà treo chim dưới cái bóng râm á, cái bóng cây á anh em, là nó rất là chim nó mau lên lắm, nó sung lắm. Đó là điều kiện thứ nhất. Nhà cửa rộng rãi chút xíu, tất nhiên nhà cửa rộng rãi chút xíu là điều kiện tốt, nhưng mà nhà chật chút chơi cũng được đó. Quảng hết rồi. Để mình đổi cái không gian này qua bên đây rồi mình nói tiếp. Mình mới có nói tới cái điều kiện, mới có một điều kiện thôi nha. Rồi, điều kiện, tư tưởng, điều kiện ha, mình mới nói tới cái không gian sống xung quanh mình. Và cái thứ nhất, cái thứ hai là phải có thời gian. Nếu mà anh em đi làm hành chánh á, mà sáng đi chiều về, 7 giờ sáng đi mà 5 giờ chiều về thì tốt nhất anh em đừng nuôi. Nuôi chim kiểu đó là xuống chim hết, không có con nào lên hết. Không có thời gian phơi nắng, không có thời gian giật giải là xuống chim hết. Cái đó thì mình khuyên chân thành thì không có thời gian thôi, đừng chơi cái môn này, nó tốn thời gian nhiều lắm. Điều kiện ha, tư tưởng mình nói rồi nha. Điều kiện thứ nhất là không gian nhà cửa nè, cái thứ hai là thời gian, và cái thứ ba cực kỳ quan trọng anh em mà có vợ rồi á, phải ít nhiều phải có sự đồng ý của bà nhà nha. Mà nói bà xã là sao, mấy bà phụ nữ mấy bà khó chịu lắm. Mình nuôi chim vậy nha, nhiều khi bận bịu quá không kỹ anh em, phân chim nó rớt rồi ha, rồi nhiều khi mình cho ăn sâu ha, ăn gào rớt xuống, kiến nó bu. Nhất là cái mùa thai lông, mà chim nó thai lông mà lông lá đụng đầy nhà, mấy bà kỹ lắm, mấy bà nhằn. Mình gặp mấy trường hợp anh em mua con chim 4 triệu 5 triệu bạc về, bà hỏi mua con chim nhiêu, trả lời sao phải không, có 200-300 ngàn, có 300 ngàn con, cái lòng ta cho. Mấy bà đâu có biết gì đâu, mấy bà cũng tin. Ít nhiều gì anh em cứ nói, mình phải có sự ủng hộ của vợ mình, con mình mới chơi được. Chứ mình vừa chơi mà bả vừa nhằn thì không bao giờ chơi được. Cứ tối ngày cứ chim bả muốn thả không, bả kêu chim ta đang bay ngoài đường vậy, không đem bắt cùng nhốt vô lòng vậy, như bỏ tù người ta. Cái đó là mình phải xác định trước. Mình phải nói thẳng, tôi chơi chim á, bà cho tôi chơi, tiền lương tháng tôi trồng đủ nè, này tiền cơm, tiền gạo, tiền học cho con nè, còn cái phần còn lại của tôi nha, tôi mua chim tôi nuôi. Ít nhiều phải có sự đồng ý 50% mình mới chơi được. Lưu ý nha anh em, mình phải xác định trước vấn đề tư tưởng và điều kiện nuôi chim. Nếu mà mình thỏa mãn được những cái vấn đề này rồi đó là một, xong rồi từ từ nha. Đây, cái thứ hai cũng quan trọng không kém, giao lưu và chọn chim. Giao lưu là sao? Cái giao lưu này cũng cực kỳ quan trọng nè. Đó, cái bước số 2 giao lưu. Anh em ở gần nhà mình thì mình nghĩ cái phong trào mà chơi chim chào mào á, lúc này cũng rất là phát triển. Ở tỉnh thì mình không rành sao, chứ ở mình thành phố Hồ Chí Minh đó anh em, phong trào mà chơi chào mào á phát triển ghê lắm, phát triển lắm. Gần nhà anh em ở chỗ nào cũng có cọi chim hết đó anh em, để lưu ý sáng sớm á, anh em mà chơi chim, đem chim đi uống cà phê á thì anh em chịu khó, đừng mua chim ngay thời điểm này nha. Mình xác định tư tưởng mình trước, cảm thấy nhà mình có điều kiện rồi sáng đi uống cà phê, lăn la ngồi uống cà phê, trả tiền ly cà phê bình dân nhiêu, chừng 10 ngàn 15 ngàn ly với nhiêu, coi người ta móc lên người ta dợp đó, thì bắt đầu mình mới giao lưu.
học hỏi, chưa có mua chim nha. Giao lưu học hỏi những anh em mà xung quanh mình, coi nuôi chim này cần cái gì, và mình chọn ra một người bạn mà mình cực kỳ tin tưởng. Lòng tin phải đặt đúng chỗ. Lúc này mình mới bắt đầu mình mua chim. Lúc này mình mới bắt đầu mình mua chim nha. Thì cái đó là do tùy theo anh em thôi, tùy theo cái vấn đề mình giao lưu, mình học hỏi thôi. Mình giao lưu, mình rút kinh nghiệm từ những anh em mà nuôi chim lâu năm, và mình chọn nha, mình chọn được cái người mà mình ưng ý thì mình bắt đầu mình mới giao lưu người ta nè. Lòng tin mày đặt đúng chỗ, quan trọng là cái chỗ này đó, cái lòng tin nha. Thì lúc này mới chọn chim, mua chim. Thì có thể là uống cà phê 5-3 bữa hay là từng lễ nửa tháng thì mình nói anh chọn cho em một con chim, đặt niềm tin vào anh, 5-3 đồng 4-5 đồng gì cũng được, tùy theo khả năng của mình. Lúc này mình mới mua chim. Và lưu ý một vấn đề anh em mới nuôi chim nha, anh em hạn chế giùm mình cái đừng có mua chim bổi. Vì sao? Vì con chim bổi nó cực kỳ nhát và nuôi rất là mau nản. Chỉ những người nuôi chim lâu năm dày dạn kinh nghiệm mới dám bắt chim bổi về nuôi thôi. Anh em thấy là coi như là bổi có tố chất ha, bổi VIP đồ này kia nọ, mình mới nuôi chim, mình mới chơi mình nhìn không có ra đâu. Và mình nuôi chim bổi là mau nản, mới nuôi chim mà nuôi bổi là rất là mau nản, cực kỳ nản luôn. Không, cái này mình khuyên chân tình thiệt, chứ không phải mình ấy đâu nha. Anh em nên chọn người nào mình cảm thấy chơi được, uy tín, kêu người ta lựa cho một cái chim cà phê dạng chút. Một con thôi nha, mình mua một con thôi, mình về mình cảm thấy mình chơi được, mình chăm được thì bước tiếp theo mình mua thêm 2 con. Tại vì chim này mình nuôi ở nhà một con nó mới kêu, ít nhất phải từ 2 tới 3 con mới chăm được. Trái chuối đem về sẽ làm đôi, một ngày nửa trái thì một con nó sẽ là nửa trái đó. Nuôi 2 con nó có nát chuối, còn mình bỏ nguyên trái chuối vô thì nó ăn đâu có hết, hôm qua mai cũng phải dục tuổi. Lưu ý nha, anh em mới chơi đừng có bắt bổi chơi. Còn mà vấn đề mà anh em bỏ qua cái bước giao lưu này nè, cái bước 2 là bước giao lưu nè, mà anh em lên trên mạng, mình lưu ý nha, mình không có ném đá tùm lum hết. Anh em lên trên mạng anh em mua con chim thì cái vấn đề này là mình coi cái niềm tin mình đặt đúng chỗ không nha. Chứ còn mà vấn đề mua chim trên mạng mình không có nói ai hết, nhưng mà mua chim là người ta cũng uy tín lắm á. Nhưng mà ba chợ cũng có nhiều lắm cộng đồng mạng, mà làm sao mà mình biết được mình mua con chim mà ta nói chim hay, ta nói gì kệ người ta. Cái đó là lưu ý, thì tùy anh em thôi, anh em muốn mua đâu mua, nhưng mà quan trọng là sao, chọn mặt gửi vàng, lúc đó mình mới mua chim. Lưu ý nha anh em, chứ bữa anh em gọi điện thoại mình hỏi thăm mình con chim em mua này kia nọ trên mạng, ở nhà chơi dữ lắm sao bắt về không chơi. Lưu ý nha, mình mua chim là mình bị lầm, chứ cái người bán chim người ta không có làm đâu, mình nói thiệt đó. Rồi ha, rồi xong giao lưu chọn chim, niềm tin phải đặt đúng chỗ nha anh em. Lúc này đem chim về thì cách chăm sóc như thế nào thì cái bước 3 này cũng không quan trọng lắm đâu. Tại vì bước 3 này anh em cứ lang thang trên YouTube, bước 3 này anh em cứ lang thang trên YouTube đó, và rất là nhiều người hướng dẫn anh em cách chăm sóc chim rồi giật giải như thế nào. Thì cái bước này là dễ lắm, quan trọng là bước 1 với bước 2 này. Xác định tư tưởng trước, xem có điều kiện mình nuôi chim được hay không rồi hãy chơi. Sau đó cần phải giao lưu học hỏi và kiếm người có uy tín hướng dẫn mình đó. Còn mà con chim anh em tính đi, con chim mà 500-600 ngàn thì không bao giờ mà nó hay bằng con chim mà 4-5 triệu. Thì những con chim 4-5 triệu nó cũng không hay bằng con chim 10 mấy triệu. Cho nên con chim nó không có giá và nó không có chứng minh nhân dân, nó không có giấy tờ gì hết. Nói con chim này, bây giờ mình nói con chim này dùng nào ai biết nó dùng nào, nó làm gì có số series nó làm gì có giấy chứng minh nhân dân. Mình nói chim này chim quế được sống được. Chính vì những người mà anh em mà rành lắm á, người ta mới xác định được chim dùng miền thôi đó. Lưu ý, cho nên không quan trọng bây giờ mình bỏ qua vấn đề dùng miền, quan trọng con chim có tố chất chơi được là hốt. Lưu ý nha anh em nha. Rồi thì hy vọng mình chọn ra được 3 cái vấn đề cần lưu ý dành cho anh em mới chơi chim. 1, 2, 3. Cái vấn đề thứ 3 là mình xin phép bỏ qua, tại vì nó rất là nhiều kiểu rất là chăm sóc rồi giật giải đồ này kia nọ tùm lum hết. Cái vấn đề thứ 3 là rất là nhiều clip lắm. Anh em cứ lên YouTube anh em bấm đi chăm sóc chim chào mào thì nó sẽ ra nhiều lắm. Mình trong cái kênh của mình đó, cái video của mình cũng có những cái clip chăm sóc chim đó, nhiều lắm. Anh em cứ bấm vô cái một video rồi xuống coi thôi, mình cũng có hướng dẫn rồi chăm sóc chim. Mình chỉ xấy vô vấn đề thứ nhất và vấn đề thứ 2 thôi, tư tưởng, điều kiện, giao lưu và chọn chim, mua chim.
Rồi anh em mới tập chơi thì mình xin phép là mình thống kê lại những cái ý kiến thắc mắc của anh em gọi cho mình. Hôm nay mình làm được cái clip này, nói chuyện với anh em tâm sự khoảng 10 tới 12 13 phút thôi ha. Anh em xem, hy vọng là qua cái clip này thì anh em có thể mới tập chơi chim chào mào xác định giùm mình. Hay lắm nha anh em. Thấy vậy mình nói sơ sơ vậy thôi, nhưng mà nếu mà anh em mà xác định được cái vấn đề này nè, cực kỳ quan trọng. Rồi hy vọng qua cái clip này thì anh em có thể hiểu được phần nào về vấn đề chơi chim. Không phải đơn giản là muốn chơi mua chim về chơi đâu. Mua chim về chơi thấy gì đâu mà nó uổng tiền, đúng không? Nó uổng tiền. Rồi dạo này kênh của mình cũng ít ra video, ít tương tác với anh em quá. Nếu anh em thấy hay hữu ích thì bấm đăng ký kênh ủng hộ mình nha. Mình ráng cố gắng sắp xếp thời gian thôi. Lúc này dịch Covid-19 đợt 3 tấn công thành phố Hồ Chí Minh ghê quá. Thôi đôi lời tâm sự làm một cái clip này thôi. Hy vọng là anh em xem và rút ra được bài học và kinh nghiệm cho mình mới tập chơi, mình cùng nhau mình dìu dắt cái phong trào chơi chim chào mào của mình càng ngày càng phát triển. Rồi tạm biệt anh em nha, hẹn gặp lại anh em clip sau. Nếu anh em thấy hay, bổ ích và ý nghĩa, cho mình xin một like và bấm đăng ký kênh ủng hộ mình nha. Nguyễn Quốc TV xin chào tạm biệt anh em, bye bye.